con này bạn, lấy con này đi. Đó là cái con này có rất là nhiều chân bạn. Bây giờ mình sẽ loại từng. Bây giờ cái chân này đo nấc, đo ôm các bạn, để biết được cái thông mạch á. Chân này với chân này là không có thông nhé. Chân này với chân này, đây cái chân này với chân này là một này, chân này với chân này là một. Và cái chân này là một cuộn dây đó bạn. Chân này với chân này cũng là một cuộn dây luôn này. Bây giờ mình sẽ đánh dấu lại này. Cùng chiều như thế này đến đây quay ra thì các bạn chỉ việc nối từ đây lại với đây, như vậy là đã nối hai cuộn lại với nhau này. Chưa? Nối cái này với cái này thì bây giờ ở đây sẽ được đầu đây với đầu đây rồi. Đây với đây được thông. Bây giờ là kiểm tra đến cái cuộn này này. Cái cuộn tiếp theo, cuộn này, cái dây này với cái dây này. Thì cái dây này với cái dây nào là một cuộn. Các bạn chỉ việc nối theo cái chiều này. Đây. Và bạn để từ đây lại đây thông nhau này. Đây là thông nhau các bạn. Đó. Bây giờ các bạn kiểm tra tiếp cuộn nhỏ nữa nha. Đó là tận dụng hết khả năng có thể nha. Đây với đây cũng là một cuộn luôn. Và đấy, thì bạn sẽ nối giữa cái này với này với này thông nhau. Bạn nối tiếp tục cái này với này. Chưa bạn? Cái dây này bạn sẽ lại cái từ đây, có nghĩa là làm sao cho nó chạy, gọi là chạy nối tiếp đấy. Như thế ạ. Đo ấy nha, đo chỉ số Henry, chỉ số điện cảm bạn. Đây này, 500 OH, trừ hao thiết thì cũng 500 OH bạn. Ok, chọn lấy con nào lấy. Đấy. Một đầu lấy cái tụ 10 UF nối tiếp với nhau và đấu vào đây như thế này đó, là như vậy á. Sau cho âm thanh vào thôi, dương vào đây và âm vào đây. UF như vậy xong. Được chưa?